chào các bạn, chúng ta hãy cùng nhau trải nghiệm chợ nổi Cái Răng dưới góc nhìn 360 độ với chất lượng 5K siêu nét. Và các bạn sẽ có cảm giác như ngồi trên nóc thuyền để ngắm cảnh vật xung quanh cũng như hòa mình vào cuộc sống. Và để tận hưởng cái cảm giác thực tế ảo thì các bạn có kính thực tế ảo thì hãy đeo vào. Còn nếu xem trên điện thoại thì các bạn hãy di chuyển màn hình hoặc dê con trỏ xung quanh để ngắm toàn cảnh. Trên máy tính thì các bạn hãy dê con trỏ xung quanh để chọn góc đẹp và ngắm. Và chúc các bạn vui vẻ. Chúng ta hãy bắt đầu hành trình thôi. Thưa các bạn, chợ nổi Cái Răng là một trong 3 chợ nổi lớn và sầm uất nhất Cần Thơ nói riêng và người miền Tây nói chung. Đối với bất cứ ai đã nhắc đến chợ nổi thì điều đầu tiên sẽ nghĩ đến chợ nổi Cái Răng. Và đây là một nét văn hóa rất đặc trưng của những địa phương Tây Nam Bộ mà ai cũng mong muốn được đến và trải nghiệm ít nhất một lần trong đời. Chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ có lẽ là khu chợ tiêu biểu nhất, nơi đã từng được báo chí nước ngoài vinh danh là một trong 5 khu chợ thú vị nhất châu Á. Mời các bạn hãy cùng Tung Tăng TV trải nghiệm thực tế những điều thú vị trên sông này nhé! Nếu nhìn từ trên cao, các bạn sẽ thấy một hình ảnh thân thương, cong cong, hình chữ S rất là Việt Nam. Và khi nhắc đến chợ nổi thì ai cũng nghĩ đến một vùng đất miền Tây thân thương, mến khách với những nụ cười luôn nở trên môi. Đây không chỉ là một bức tranh mang nét đặc trưng của vùng miền mà còn là nơi hội tụ của những hoạt động diễn ra trong cuộc sống hàng ngày của bà con trên miền sông nước. Và để hiểu nét văn hóa miền Tây đặc sắc như thế nào, xin mời các bạn hãy lên thuyền cùng chúng tôi đi trải nghiệm thực tế nhất để có thể tìm hiểu được chợ nổi Cái Răng, một nét đặc trưng vùng sông nước. Thưa các bạn, chợ nổi Cái Răng nằm trên trục đường thủy sông Hậu, kênh Sáng Sà No nên rất thuận lợi cho việc giao thương cũng như buôn bán với các tỉnh lân cận và cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Chợ nổi Cái Răng có hàng trăm ghe thuyền tụ hội với mua bán tấp nập, ghe hàng của người Việt bán trái cây, rau củ, ghe buồm của đồng bào Khmer chở bán ca ràng, tức là bếp bằng đất nung, và nhà bè của người Hoa bán tạp hóa. Hầu như các ghe chở hàng gia dụng từ gốm sứ đến từ Biên Hòa, Sài Gòn, Lái Thiêu, các ghe chở lá, lợp nhà, chiếu, than, nước đều từ Cà Mau Rạch Giá lên tụ họp và làm cho chợ nổi Cái Răng ngày càng thêm phong phú cũng như đông đúc. Ở đây, hàng hóa được bày bán ở chợ rất là phong phú, bao gồm có nhóm hàng nông sản, nhóm hàng thủ công, gia dụng, nhóm hàng thực phẩm chưa chế biến và chế biến sẵn và gia dụng thiết yếu hàng ngày. Chợ nổi Cái Răng nằm trên nhánh của dòng sông Hậu chảy qua quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ. Và theo truyền thuyết thì tên gọi Cái Răng xuất phát từ câu chuyện hồi đầu thời Khẩn Hoang có con cá sấu rất lớn dạt vào đây, răng của nó cắm miệng vào đất này. Và trong cuốn Tự vị tiếng nói miền Nam của tác giả Vương Hồng Sển cho biết Cái Răng nguồn gốc từ chữ Khmer Karam, nghĩa là cà ràng, ông táo. Người Khmer ở Sa Tón hay còn gọi là Tri Tôn An Giang chuyên làm nồi đất và ca rang chất đầy mui ghe lớn. Sau đó thả theo dòng sông Cái đến đậu ghe ở chỗ chợ Cái Răng ngày nay để bán. Năm này qua năm nọ, lâu dần thì mọi người phát âm thành ca răng thành Cái Răng và rồi trở thành địa danh của chỗ này.
Được thành lập và phát triển hơn 100 năm nay, trải qua bao nhiêu thời kỳ thì chợ nổi Cái Răng đã thành nơi hội tụ của nhiều tàu thuyền cỡ lớn chuyên buôn về các mặt hàng nông sản tại Cần Thơ nói riêng và miền Tây nói chung. Nhờ vị trí nằm trên trục đường sông thuận lợi của quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, cho nên Cái Răng không khó để phát triển và hội tụ một nền văn hóa sông nước độc đáo với đặc điểm chuyên giao thương về các mặt hàng trái cây, nông sản của đồng bằng sông Cửu Long. Với sức hút của chợ nổi Cái Răng đối với mọi người đó chính là sự gìn giữ, phát huy được nét đặc trưng vùng sông nước cũng như sự tươi ngon của hàng hóa nơi đây. Thấy tâm hồn mình sẽ rộng mở và phóng khoáng hơn, cảm nhận được sự khác biệt của cuộc sống nơi đây và thấy được sự chân thành, giản dị, hiếu khách hiếm có của những người con sông nước miền Tây nói chung. Bây giờ mời các bạn hãy cùng chúng tôi dạo chợ nổi và ngắm sinh hoạt của bà con. Cảm ơn tất cả các bạn. Rồi mời đến chị tham quan mua sắm đó chị ơi.